Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng VP Bank và tập đoàn tài chính Sumitomo Mitsui Banking Corporation SMBC đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác kinh doanh. Biên bản ghi nhớ được ký kết tại Hà Nội dưới sự chứng kiến của hai thủ tướng Việt Nam và Nhật Bản. Thỏa thuận hợp tác kinh doanh này là một bước tiến nữa của SMBC nhằm mở rộng sự hiện diện tại châu Á và củng cố ngân hàng số, một trong những mục tiêu trụ cột mà ngân hàng Nhật Bản này đã đặt ra trong kế hoạch quản lý trung hạn giai đoạn 2020-2022. Thông qua sự hợp tác này, SMBC sẽ có vị thế tốt hơn để áp dụng chuyên môn tài chính kết hợp với những kinh nghiệm của VP Bank và SMBC được tích lũy trên thị trường tài chính để cung cấp cho các khách hàng tại Việt Nam những sản phẩm và dịch vụ chất lượng cao.